Để tăng tuổi thọ và giảm tiền điện của máy lạnh, Bảo giới thiệu với các bạn bộ Hardstore Kit. Thường các builder không gắn bộ Hardstore Kit này để giảm tiền chi phí. Khi máy lạnh khởi động, nếu bạn thấy đèn nhà bạn chớp tắt flickering thì nên gắn cục này. Cục kit có thêm một tụ điện nữa sẽ giúp lock khởi động nhanh hơn, mạnh hơn. Trước tiên, tắt nguồn điện. Sau đó, mở nắp panel. Nhìn thông số trên cục nón là bao nhiêu tấn thì sẽ gắn bộ kit tương ứng. Bộ kit gồm có 2 phần, một là cái relay, hai là cục K3. Bộ kit có 3 cọng dây đen, đỏ, vàng. Đen là common, đỏ là run, vàng là start. Trước tiên là gắn cục relay, rồi gắn cục K3. Dây đen gắn vô common của contactor. Dây đỏ vô common của K3. Dây vàng vô edge chromatic của K3.